Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Diễm đã có chia sẻ nhiều công thức bánh bao rồi, nhưng mà hôm nay Diễm chia sẻ thêm một công thức nữa với cách làm rất là đơn giản và nhanh mà bánh ngon lắm luôn. Trong video Diễm sẽ chia sẻ rất là kỹ cái thời gian mà ủ bột nó sẽ ảnh hưởng tới cái độ xốp mềm của bánh như thế nào. Nhân bánh thì mình sẽ làm nhân gà nấm mềm ẩm và không hề bị khô. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món bánh bao nhân gà nấm này với Diễm nha. Mình đi làm phần nhân bánh trước. Diễm có 5 cái nấm hương khô. Nấm hương khô thì Diễm dùng hiệu này. Nếu mà mình có nấm hương tươi mình dùng cũng được, nhưng mà Diễm thấy nấm hương khô cái mùi nó sẽ thơm hơn. Mình sẽ cho nước nóng vào mình ngâm để cho nấm nó nở nhanh ha. Diễm cứ nấu một phần nước sôi và Diễm pha thêm một phần nước lạnh vào đó thì mình sẽ được nước nóng. Và mình ngâm nấm này trong khoảng thời gian từ 3 tới 4 tiếng, hoặc mình ngâm với nước lạnh thì mình ngâm qua đêm. Rau cải cho phần nhân gà nấm này thì mình dùng cải thảo. Công thức này mình cần 2 lá cải thảo, Diễm cân được là 100g. Cải thảo thì mình mang mình rửa cho sạch, sau đó mình sẽ cắt ra thành từng cái miếng nhỏ như vậy nha. Cái độ dày nó khoảng 1 cm là được. Sau đó mình sẽ bắt một cái nồi lên bếp, rồi mình cho vào đây 500ml nước. Mình cho thêm vào 1/2 muỗng cà phê muối. Và bây giờ mình nấu cho nước này nó sôi lên. Khi nước sôi thì mình sẽ cho cải thảo hồi nãy mình cắt nhỏ đó vào, mình trụng sơ qua. Mình vẫn giữ cái lửa lớn nha. Và khi mình thấy cái nồi nước nó sôi trở lại thì mình nhắc khỏi bếp liền. Và mình sẽ đổ cải này ra một cái rây cho nó ráo nước. Rồi mình để ở đây cho cải nó nguội chút xíu nha. Nấm sau khi mà Diễm đã ngâm được khoảng 3 tiếng thì mình thấy nó mềm như vậy. Mình mang mình đi mình rửa lại một lần nữa và mình dắt cho nó ráo, rồi mình mới mang mình cắt nhỏ. Nếu mà mình thấy cái cuốn nấm nó dày quá và nó cứng, mình có thể mình cắt bỏ nha. Diễm thấy mềm nên Diễm giữ lại luôn. Đó, mình cắt thành từng cái lát mỏng như vậy. Bánh bao gà nấm thì không thể nào thiếu thịt gà được. Thịt gà thì mình dùng thịt đùi gà mới ngon nha. Và thịt đùi gà ở đây mình cần 400g, không có da và cũng không có xương. Nếu mà mình thích ăn béo hơn, mình có thể dùng luôn da gà cũng được. Thịt gà mình sẽ cắt ra thành từng cái miếng nhỏ. Và đối với lại thịt gà đó thì khi cắt mình nên xem cái thớ thịt. Đó, cái thớ thịt gà nó dọc như vậy thì mình sẽ cắt theo chiều dọc luôn. Như vậy thì khi mà mình ăn miếng thịt gà nó sẽ có cái độ ẩm và nó dai, nó không có bị khô. Độ dày của miếng thịt thì mình cắt khoảng 0,5 cho tới 1 cm là được. Để tạo thêm cái độ kết dính và cũng làm cho cái nhân nó giòn hơn thì mình có 100g tôm. Cái này tôm đã lột vỏ rồi. Và Diễm lấy cái đường chỉ đen mình rửa sạch ha. Thì nếu mà mình không có cân thì mình cần 6 con tôm. Cái size của nó là 16-20. Tôm thì mình sẽ đập ra cho nó dập như vậy. Sau đó mình sẽ bằm sơ tí xíu thôi, cho cái tôm nó nhuyễn chút. Công thức gà nấm này thì Diễm được anh Phi Hùng chia sẻ cho Diễm. Diễm cảm ơn anh rất là nhiều. Đó, mình băm như vậy là được nha. Cải thảo sau khi mà mình để cho nó nguội rồi thì bây giờ mình dắt cho nó ráo nước. Dưới nhân này mình cũng có thể cho thêm hẹ, cắt nhỏ vào cũng rất là ngon nha. Diễm có thêm ở đây là 10g gừng đã gọt vỏ. Và mình sẽ bào cho gừng nó nhuyễn. Nếu mà mình không có cái đồ bào thì mình băm nhuyễn cũng được. Bây giờ mình nêm nếm. Diễm có 1/2 muỗng cà phê muối là 3g. 1 muỗng cà phê đường là 5g. 1 muỗng cà phê bột nêm gà là 4g. 1/2 muỗng cà phê tiêu trắng là 2g. 1 muỗng cà phê tinh bột khoai tây là khoảng 3g. Nếu mà mình không có tinh bột khoai tây, mình có thể thay bằng tinh bột bắp hoặc là bột năng cũng được nha. Mình cho thêm vào 2 muỗng cà phê dầu mè, Diễm cân được 6g. Và 2 muỗng cà phê dầu hào, Diễm cân được 10g. Nếu mình thích cái nhân nó thơm và nó đặc biệt hơn nữa, mình có thể cho thêm thịt lạp vào. Cách làm thịt lạp thì Diễm đã có chia sẻ video rồi. Mình đeo bao tay vào và mình trộn cho nhân thiệt là đều luôn nha. Trộn làm sao mà mình thấy tôm nè, nấm nè, cải, thịt nó phải thiệt là đều với nhau.
Và những cái gia vị cũng vậy, nó thấm vào trong thịt gà. Nhưng sau khi trộn đều rồi thì mình để sang một bên và mình đi làm bột liền, mình gói bánh liền. Mình không cần phải đợi cho nhân nó nghỉ hay nó thấm gì hết nha. Bột để làm bánh bao này thì Diễm thấy ngon nhất là mình dùng cái gói bột hiệu Thái Lan. Bột này thì làm ra cái bánh nó vừa trắng, nó mềm, nó xốp mà nó lại thơm nữa. Ở Na Uy thì mình mua trong tiệm Việt là có. Còn nếu mà mình không tìm được cái gói bột này, mình có thể sử dụng bột bánh. Diễm đã làm thử với gói bột bánh này thì cũng rất là ngon luôn. Chỉ có cái màu nó không được trắng thôi. Còn ở Việt Nam á, mình có thể dùng bột mì số 8 ha. Với công thức này á, thì mình cần 500g bột mì. Để cho cái vỏ bánh nó đậm đà đó thì mình có thêm 3g muối, mình nên dùng muối nhuyễn nha. 100g đường cát. Về men nở thì mình cần 6g và men không cần kích hoạt. Men này là Diễm dùng men ngọt, tức là men cho những cái công thức có lượng đường nhiều. Nếu mà mình không có cái men ngọt này thì mình dùng men lạc làm bánh mì bình thường và mình sẽ dùng 8g. Và thời gian ủ bột nở nó cũng sẽ lâu hơn là mình dùng cái men ngọt này. Diễm có thêm 3g bột nổi là khoảng 1 muỗng cà phê. Bột nổi sẽ giúp cho bột nó nở được nhanh hơn, đồng thời khi bánh mình hấp xong nó không có bị xẹp. Và một cái nguyên liệu Diễm cho thử vào thì Diễm thấy làm cho cái vỏ bánh nó vừa thơm, nó béo và nó xốp nữa. Đó chính là kem tươi. Mình cần 45g hay là 50ml nha. Nếu mà mình không có kem tươi á, mình có thể dùng whipping cream hoặc là mình thay bằng nước cốt dừa cũng được luôn. Mình làm thử ha, cái vỏ bánh rất là ngon. Mình có thêm 230ml sữa lạnh, tức là sữa lấy từ trong tủ lạnh ra. Và 40g dầu ăn. Nếu mà mình thích dùng mỡ heo thì mình thay bằng mỡ heo cũng được. Cái lượng sữa Diễm có lưu ý là nó dao động từ 220 cho tới 250ml. Nếu mà cái bột cũ thì mình dùng cái lượng sữa nó nhiều hơn, bột mới thì mình dùng ít lại. Thì cái bột này Diễm dùng 230ml thì Diễm thấy rất là vừa. Mình trộn bột đều để mình cho bột vào trong máy mình nhồi nha. Mình bật lên cái tốc độ thấp, máy Diễm có 6 số thì Diễm để số 1. Và mình nhồi ở cái tốc độ thấp này trong khoảng thời gian là 12 phút. Nếu mà mình nhồi bằng tay thì cái thời gian nó cũng tương đương. Bột bánh bao thì mình không cần phải nhồi lâu, và cái bột này mình nhồi khoảng chừng 5 phút thì mình sẽ thấy nó tróc khỏi cái thau nhồi bột liền, nó tạo thành một khối. Nếu mà mình nhồi bằng tay thì Diễm thấy mình nên pha cái bột nổi chung với sữa, như vậy giúp cho cái bột nổi nó dễ tan. Tại vì nếu mà không tan, khi mà mình hấp bánh xong nó dễ có những cái đốm màu vàng chứng tỏ là mình nhồi bột chưa kỹ, cái bột nổi chưa tan nha. Đó, cái miếng bột mình cầm lên nó sẽ chắc nhưng mà nó dẻo, nó mềm ha, chứ không có nhão mà cũng không quá khô. Và nhồi bột xong thì mình sẽ chia bột mình gói bánh liền, mình không cần phải ủ bột. Nếu mà mình làm quen thì mình cứ xe cái viên bột ra cho dài, sau đó mình chia bột ra làm thành 16 phần bằng nhau rồi mình gói nhân luôn. Nhưng mà nếu mà mình làm không quen, mình muốn gói cho đẹp thì mình chia bột, sau đó mình sẽ xe cái viên bột lại cho nó tròn. Đó, mình túm bột lại ha. Cái bột mà mình nhồi đúng nó rất là dẻo luôn, mình túm là nó dính lại, là khi mình xe nó cũng tròn nữa. Đó, xe tròn như vậy thì khi mà mình cán bột cái miếng bột nó tròn trịa đó, mình dễ gói bánh lắm. Như vậy là xong. Mình sẽ xe hết 16 viên bột rồi mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy lại, tránh cho bột bị khô. Và mình sẽ để ở đây cho bột nó nghỉ khoảng 10 phút. Như vậy khi mà mình cán bột ra nó không có bị co giãn. Khi mà mình cán bột co giãn chứng tỏ là bột nó chưa có nghỉ đủ ha. Cái miếng bột nào mà mình xe đầu tiên thì mình sẽ lấy ra, mình gói nhân đầu tiên. Để miếng bột xuống và mình dùng cái lòng bàn tay đó mình ấn cho nó dẹp như vậy. Sau đó mình sẽ dùng cây cán bột đó nhẹ nhàng mình cán cho bột nó mỏng hơn. Cái đường kính của miếng bột Diễm thấy nó khoảng 10 cm thì rất là vừa. Với trọng lượng của miếng bột từ 58 cho tới 60g thì nhân từ 35 cho tới 38g. Mình cho nhân vào ngay giữa như vậy nha. Và để gói cho dễ dàng thì Diễm thấy mình cứ túm lại. Mình xem Diễm làm ha. Đó, túm lại như vậy. Để mình tạo một cái lớp bột ở bên trong. Sau đó mình sẽ túm 4 cái góc còn lại.
Như vậy khi mà mình hấp bánh á, cái bánh nó sẽ không có bị dẹp, tại vì cái lớp bột bên trong nó nở, nó sẽ đẩy cái bánh cao lên. Cái bột mà mình nhồi đúng á, thì nó không có bị khô, mình túm là nó dính, nó không bị bung khi mình hấp. Đó, rồi sau đó mình túm cho chặt lại là được. Đối với những công thức bột mà mình nhồi xong mà mình gói nhân liền á, thì cái bột khi mình ủ nó rất dễ bị chảy. Vì vậy á, Diễm thử nhiều cách gói thì Diễm thấy cái cách gói này giữ cho cái bánh nó đứng nhất. Sau khi gói nhân xong thì bây giờ mình sẽ ủ cho bột nó nở gấp đôi. Thì thời gian ủ bột á, tùy thuộc vào cái nhiệt độ ở nhà mình và cũng tùy thuộc vào cái men nở nữa. Để canh cái thời gian bánh nở nó được chính xác á, thì Diễm cho vào trong lò nướng và Diễm bật cái nhiệt độ là 30 độ C. Dưới cái nhiệt độ 30 độ C á, thì Diễm thấy để cho cái bánh khi mà mình hấp á, nó giữ được cái nét bánh á, thì mình ủ 60 phút. Còn nếu mà mình ủ lâu hơn, cái bánh nó nở nhiều hơn thì chút xíu nữa Diễm sẽ quay mình so sánh. Đó, cái này là ủ được 60 phút. Khi mà mình ấn vào nè, mình thấy cái bột ha, nó đàn hồi rất là nhẹ lên và cái phần lõm vào á, từ từ nó mới căng lên. Như vậy thì khi mà mình hấp cái bánh nó sẽ giữ nét, nó đứng hơn. Trong khi cái bánh này, đó mình ấn thử nè, nó đàn hồi rất là nhanh và nó nở căng lắm luôn. Thì lúc mà mình hấp nó không còn nét nữa, nhưng mà khi ăn rất là xốp, rất là ngon. Khi hấp bánh á, thì mình nên chừa những cái khoảng trống, tại vì bánh nó chín nó sẽ nở thêm. Mình nấu một cái nồi nước sôi, khi mà nước sôi thì mình cho cái xửng bánh lên mình hấp. Với công thức bột này thì mình hấp rất là dễ. Nước sôi mạnh, sôi nhẹ gì cái bánh nó cũng nở, nó không hề bị co lại hoặc bị sần vỏ gì hết. Mình sẽ hấp ở cái lửa trung bình trong khoảng thời gian 12 phút là cái bánh nó chín ngon, nhưng chín kỹ nha, không có lo nhưng bị sống. Đó, Diễm hấp chính xác là 12 phút luôn. Bánh chín thì mình nhắc khỏi bếp liền, mình không cần phải đợi trên bếp gì hết. Rồi mình cho tiếp cái xửng bánh thứ hai và mình hấp. Bánh bao thì mình ăn nóng mới ngon ha. Vừa lấy ra đó, để Diễm quay gần cho mình xem. Cái này là bánh ủ dừa tưới. Thì mình thấy cái bột ha, nó giữ được nét. Mình nhấn vào nó vẫn có độ đàn hồi. Trong khi cái bánh này Diễm ủ 75 phút nè, nó nở căng hơn. Nó không còn giữ được nét nhiều, nhưng mà thật ra cái bánh nó rất là xốp. Diễm ăn thì Diễm thích cái kiểu bánh này hơn. Khi mà mình để hai cái bánh lại gần nhau để mình so sánh thì cái bánh ủ 60 phút và cái bánh kế bên là mình sẽ ủ 75 phút, thì mình thấy cái kích thước nó cũng khác nhau rồi ha. Khi mà mình sờ vào mình cảm nhận được cái độ xốp nữa. Đây là cái bánh mà Diễm ủ bột 60 phút nè. Cái này thì Diễm đã để nguội mà mình thấy nó vẫn còn rất là mềm. Để Diễm xé bánh ra cho mình xem thử. Bột này thì ủ vừa tới, vì vậy nó vẫn có độ xốp. Cái nhân thì rất là ngon, mình nên làm thử cái nhân thịt gà này nha. Trong khi cái bánh này thì Diễm ủ 75 phút, nó nở nhiều hơn nè, cầm nhẹ tay lắm luôn. Và khi ăn mình cảm nhận được cái độ xốp mềm, ngon tuyệt vời. Bánh này ăn không hết thì mình cứ bảo quản tủ lạnh hoặc là tủ đông đá. Khi ăn mình hâm lại nóng bằng lò vi sóng cái bánh nó sẽ mềm xốp như là bánh mình vừa hấp. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được bánh bao thiệt là ngon. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt.